Xin chào các bác, lại là Tâm Ghi đây. Hôm nay Tâm Ghi sẽ review một buổi đi thăm đồng sau Tết cùng với nông dân cánh đồng hội nhập của VFC Võ Thanh Hải thuộc ấp Phú Hữu, xã Định Mỹ, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang do Tâm Ghi phụ trách nhé. Nào, mời các bác cùng let's go thôi. Mở đầu đó là một khung cảnh cánh đồng bao la. Đây là cái thời điểm lúa đang giai đoạn tròn mình chuẩn bị trổ các bạn. Tâm Ghi sẽ cùng với anh Hải đánh giá lại cái dịch hại, sau đó đưa ra các cái giải pháp phù hợp ở giai đoạn này với bộ sản phẩm của VFC các bạn. Và sản phẩm gì á thì lát nữa các bác xem sao sẽ biết nhé. Với cái diện tích ruộng lớn như thế này thì hai anh em chỉ theo dõi những điểm đã đánh dấu sẵn để theo dõi tiện một cái dịch hại về giai đoạn sinh trưởng của lúa thôi các bạn. Chứ lội hết cả miếng ruộng từ đầu ngoài vào trong hậu là không có đủ thời gian đâu. Ở thời điểm cực trọng này thì các bác nhớ thăm ruộng thường xuyên để quản lý dịch hại cho tốt nhé. Sau khi thăm đồng xong thì anh em cũng trở về nhà. Và đây là những cái sản phẩm sẽ chuẩn bị cho giai đoạn sổ sắp tới nha các bác. Solo nè, 350C nè sẽ giúp các bác quản lý cực kỳ hiệu quả đó sâu cuốn lá luôn. Santosin 40WB 18g phòng trị hiệu quả về khuẩn trái bị lá nè, nếp vàng nè, và Aprot 250C phòng trị bệnh nêm nếp hạt và vàng lá trên lúa. Kết hợp thêm Bim 75WB để ngừa độ ôn cổ bông cổ giá giai đoạn này nữa là bao phê luôn các bác ạ. Với cái giải pháp này thì các bác an tâm quản lý dịch hại sau Tết nha. Mọi việc xong xuôi thì anh Hải cũng mời Tâm Ghi ở lại dùng bữa cơm trưa với gia đình các bác. Các bác biết rồi đó, ở những vùng nông thôn thì ít có ai mà bán cơm lắm. Thường thì chỉ bán mì, bún hoặc cháo vào buổi trưa thôi. Sẵn bữa nay Tâm Ghi ở lại dùng cơm trưa với gia đình anh Hải luôn. Không biết hôm nay anh Hải sẽ đãi cái món gì đây, nhưng Tâm thấy có rau nè, có bánh tráng nè, có bún nữa. Chắc gỏi cuốn quá. Mà thôi, lát nữa các bác sẽ biết nhé. Muốn ăn thì phải lăn vào bếp các bạn. Hai anh em đem rau đi lặt và rửa để chuẩn bị cho bữa trưa. Buổi trưa vùng quê yên tĩnh lắm các bạn, không ồn ào tiếng xe, không có bụi, mà thay vào đó là những tiếng hót líu lo của chú chim, những tiếng vi vu của gió dễ chịu làm sao, làm cho người ta quên đi cái nỗi vất vả cực khổ sau một buổi lao động trên ruộng, cái nghề mà bán mặt cho đất, bán lưng cho trời các bác ạ. Xong xuôi thì anh Hải có công việc, anh giao cho Tâm có nhiệm vụ đó là làm nước mắm me. Lúc này thì các bác cũng bắt đầu mường tượng ra cái món gì mà anh Hải đã Tâm Ghi rồi đúng không? Nhìn vào nước chấm làm xong, ngay lúc đó bụng Tâm Ghi chỉ muốn bới một tô cơm và mời lem thôi nghe các bác ạ. Mọi việc đã xong xuôi thì anh Hải mới bảo là không ăn cơm ngay tại nhà mà dọn qua miếng ruộng ăn luôn. Thấy cũng lạ mà thôi, gia chủ để đâu thì mình sực đó, đổi rồi mà. Thế là dọn đồ lỉnh kỉnh xuống xuồng, mà không, xuống chẹt sang sông mới đúng chứ. Chỉ 4-5 người mà leo lên chiếc xuồng bé tẹo như thế này, chưa qua bên kia là tắm sông gáo cả rồi. Lâu lắm rồi mới có dịp đi chẹt trên sông các bác ạ. Hình ảnh này làm Tâm Ghi nhớ lại cái thời gian lưới thả câu khi lũ về, nhưng bây giờ tất cả đã làm vụ ba hết cả rồi. Những hình ảnh đó chỉ còn trong ký ức mà thôi. Lây quay mãi, cuối cùng tầm 10 phút thì chẹt cũng đã cập bờ các bạn. Thế là mọi người cùng nhau đem đồ lên, cái dốc cao thật, bước mà không khéo là dễ bay xuống sông lắm nha các bác. Sau đó thì chúng tôi tìm được một cái chỗ sạch sẽ, mát mẻ để dọn đồ ra sông ở ngay cái đầu ruộng. Sau đó anh em chúng tôi bắt đầu nướng cá lóc các bác ạ. Hỏi mãi thì anh Hải mới nói hôm nay là cúng ông Tà cho mùa vụ mới. Tâm Ghi cũng biết hiện giờ có một số bà con nông dân cũng vẫn còn giữ cái tục lệ này mà cũng đúng thôi, có thờ thì có thiêng, mà có kiêng thì có lành. Thì trong lúc chờ đợi nướng chín cá thì Tâm Ghi có tìm hiểu về truyền thuyết ông Tà như thế này. Ông Tà vốn là tín ngưỡng của người Khmer các bạn, là vị thần phù hộ của họ. Còn ông Địa là vị thần phù hộ của người Việt mình ở đất Nam Bộ này. Thấy đất đai lãnh thổ khai phá, người dân của ông Địa ngày một trù phú mở rộng, còn đất đai mình ngày càng thu hẹp. Ông Tà bèn đi kiện lên ông Thần Thành Hoàng. Thằng phán ông Địa thắng kiện vì tỏ ra khá siêng năng cho việc lo cho dân, còn ông Tà chỉ biết liêu lỏng không chăm sóc dân. Ông Địa thắng kiện nhưng không kiêu căng, không có lấn lướt ông Tà, mà ngược lại còn an ủi và chia phần cho ông Tà nữa. Ông Địa khuyên ông Tà đừng phân biệt chống nồi, nên cùng nhau hợp sức rồi chia việc để mỗi vị đều có trách nhiệm cụ thể. Theo đó thì ông Tà thích thanh vắng nên coi giữ chỗ đồng ruộng, còn ông Địa do thích náo nhiệt nên coi giữ nơi chợ búa. Thì từ ấy mới có câu ông Địa thì canh nhà, còn ông Tà thì giữ ruộng đó các bác ạ. Xử theo lý thì ông Tà chẳng còn tắc đất nào đâu, chẳng có quyền thế nữa. Nhưng theo tình thì ông Tà được phần ruộng mênh mông nữa, lại trở thành vị thần của người Việt nữa. Chính vì cái tình anh em ấy nên ngày trước mỗi khi gặp chuyện chẳng lành hoặc là làm ăn sa sút thì bà con nông dân ở miệt ruộng thường vái ông Tà ông Địa hộ độ cho tôi tai qua nạn khỏi.
Đối với lễ cúng An Tạ hàng năm được tổ chức vào đầu mùa hạ, rơi vào tháng 4 hoặc là tháng 5 dương lịch các bạn, tức là tại thời điểm trước khi làm đồng theo lịch nông vụ xưa, nhưng cũng từng tùy nơi thôi, ruộng thấp hay ruộng cao nữa. Vào những ngày này, người Khmer hợp nhau làm lễ theo từng sóc để cúng An Tạ, và đây cũng là dịp để bà con xin nước mưa làm ruộng gãy ở trong năm. Điều khá lý thú là khi nhân dân tổ chức cầu mưa theo lệ hàng năm với hình thức là đua ga trên đất, nghe cũng lạ ha, để nói lên cái ý thế gian đang khổ hạn vào tháng 4 âm lịch. Thì ông Tà là người có khả năng làm cho đồng ruộng sẽ gặp mưa rào để cho nhà nông chuẩn bị vào vụ mùa mới. Tất nhiên có khi không mang lại kết quả như mong ước đâu, nhưng cũng chẳng có sao, bởi nếu sau một tháng mà vẫn chưa mưa, họ vẫn tiếp tục tổ chức lễ xin mưa một lần nữa, nhưng với hình thức khác các bạn, bằng cách đó là mời 10 nhà sư đứng phơi nắng ngoài đồng tụng kinh, bên cạnh đó là một con cá lóc đựng trong cái việm không có nước. Theo Phật giáo tiểu thừa thì con cá lóc là tiền thân của Đức Phật các bạn. Xin nước mưa lần 2 vào đúng cái thời điểm đó là tháng 6 hoặc là tháng 5 âm lịch đó, tất nhiên là rơi đúng vào đầu mùa mưa theo quy luật thời tiết tự nhiên rồi. Và bà con nông dân họ kính trọng ông Tà, coi như vị thần trực tiếp bảo hộ và giúp họ thu hoạch tốt trong công việc đồng áng và trong đời sống hàng ngày các bạn. Có điều rất là đặc biệt, khi người dân vừa cúng bái xong thì phải ăn trước một miếng, nhắm trước một chung, tượng trưng thôi, ông Tà mới dám nhận những cái lễ vật này. Vì sao? Thì hỏi ra mới biết là do có một lần, chẳng biết vô tình hay cố ý, cũng không loại trừ một tay tổ nào đó đã cắt cớ trộn thêm một ít thuốc chuột vào, báo hại là ông phải một phen ói ỉa và quằn quại. Từ đấy thì ông Tà không thể không cảnh giác và rất thận trọng trong việc ăn uống. Thì cũng đó là một chuyện kể nhân gian thôi, muốn ám chỉ cái tính quá cẩn thận và đa nghi của ông Tà mà thôi các bác ạ. Sau khi xong thì chúng tôi bắt đầu dùng bữa trưa các bác ạ. Đồng ruộng mênh mông, tiếng chim líu lo, gió thổi vi vu mát mẻ, như là một bản nhạc đang hòa tấu trong một bữa cơm bất ngờ và đạm bạc mà nông dân đã đãi cho chúng tôi. Nhưng vui tươi và thấm đậm tình nghĩa giữa người nông dân chân lấm tay bùn cùng với các anh em kỹ sư VFC, không ngại gian khó, chỉ mong mang những cái giải pháp tốt nhất để giúp cho bà con nông dân có một mùa vụ bội thu trên chính cánh đồng mà họ đã cực khổ chờ đợi suốt 3 tháng trời chăm sóc các bạn. Thế đây các bạn, đó cũng là một trong những công việc hàng ngày mà Tâm Ghi Mít đi làm với bà con nông dân. Còn có vô số những công việc khác nữa, nhưng mà thôi để lần sau Tâm Ghi Mít kể tiếp nhé. Giờ cũng đói rồi, dùng cơm với gia đình anh Hải thôi, xong còn phải nhiệm vụ phía trước nữa các bạn. Các bác thấy video này thế nào? Có gì thì hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Nếu thích thì hãy bấm subscribe, like và chia sẻ để Tâm Ghi Mít có thêm nhiều động lực để review thêm các công việc sắp tới nhé. Sau cùng, chúc các bác dồi dào sức khỏe và có một mùa vụ thành công, trúng mùa, được giá. Bye bye, xin kính chào và hẹn gặp lại. VFC gắn kết miền quê.